cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma, nữ sinh không đầu trên quốc lộ 1A. Trời khuya, Quốc phóng xe trên quốc lộ 1A, con đường vắng lặng chỉ còn ánh đèn đường leo lét. Hơi lạnh tạt vào mặt cậu, mang theo mùi đất ẩm sau cơn mưa chiều. Chiếc đồng hồ trên xe báo gần 12 giờ đêm. Vừa qua khỏi khúc cua gần Nghĩa Trang, xe Quốc bỗng dưng chao đảo. Máy xe gầm lên kỳ lạ, dù cậu không hề tăng ga. Tim Quốc đập mạnh khi đèn xe bỗng nhấp nháy, soi lên vệ đường một bóng người mờ ảo. Một nữ sinh trong bộ đồng phục trắng đứng đó, lưng quay về phía cậu. Tay cô cầm chặt một chiếc cặp sách sờn cũ, mái tóc dài xõa phủ xuống bờ vai gầy guộc. Cảm giác bất an bỗng trào dâng trong lòng Quốc, nhưng cậu cố trấn tĩnh, nghĩ có lẽ ai đó đi lạc. Em gì ơi, đứng đây khuya vậy? Quốc cất tiếng hỏi, nhưng không có ai trả lời. Bỗng nữ sinh ấy từ từ quay người lại. Một cơn gió lạnh buốt quét qua, làm Quốc tê cứng cả người. Trước mặt cậu, cô gái ấy không có đầu. Chiếc cổ trống trơn, chỉ còn vệt máu khô thâm tím loang xuống vạt áo trắng. Cặp sách trên tay cô rơi xuống đất, phát ra tiếng bịch khô khốc. Một giọng nói văng vẳng trong không trung, không rõ từ đâu. Trả lại đầu cho tôi. Hoảng loạn, Quốc vặn ga thật mạnh, nhưng bánh xe trượt dài trên mặt đường như có một lực vô hình níu chặt lại. Cậu cảm nhận một hơi lạnh phá sát sau gáy, cùng tiếng bước chân lạo xạo ngay bên cạnh. Lồng ngực thắt lại, Quốc hét lên, mắt nhắm chặt, cố gắng vặn tay lái. Đột ngột, xe cậu rồ mạnh và lao vút đi. Cảm giác nặng nề biến mất, nhưng từ gương chiếu hậu, cậu thấy bóng trắng ấy vẫn đứng đó, bất động giữa làn sương mỏng. Cả đêm ấy, Quốc không tài nào ngủ được. Trong đầu cậu vẫn vang vọng câu nói rợn người ấy. Trả lại đầu cho tôi. Quốc dồ ga phóng đi như điên, nhưng cảm giác rợn người vẫn bám chặt lấy cậu. Mồ hôi lạnh túa ra, từng cơn gió quất vào mặt nhưng không làm dịu đi nỗi kinh hoàng. Cậu dám chắc những gì mình thấy không phải là ảo giác. Chạy được một đoạn, Quốc rẽ vào quán nước ven đường, nơi duy nhất còn sáng đèn giữa màn đêm. Một ông lão tóc bạc, dáng người gầy guộc đang nhâm nhi chén trà nóng. Thấy Quốc mặt mày tái mét, ông lão nhíu mày. Chú mày gặp nó rồi phải không? Quốc giật mình. Gặp gì cơ ạ? Ông lão đặt chén trà xuống, giọng chậm rãi. Nữ sinh không đầu. Cổ họng Quốc nghẹn lại. Ông lão nhìn cậu, ánh mắt đục ngầu nhưng sâu thẳm. Nhiều năm trước, ở đoạn đường đó có một vụ tai nạn kinh hoàng. Con bé Hân bị xe tải cán qua người, đầu văng ra xa mấy mét. Tài xế bỏ chạy, không ai dám nhặt xác nó. Khi công an đến, cái đầu biến mất. Lời kể khiến sống lưng Quốc lạnh toát. Từ đó, mỗi đêm hồn nó vẫn lang thang trên quốc lộ 1A tìm lại thứ nó đã mất. Bỗng, đèn quáng nhấp nháy liên tục. Một cơn gió lạnh thốc qua làm những tấm bạt rung lên phần phật. Lạch cạch chiếc cặp sách cũ kỹ nằm ngay trước cửa quán. Quốc cứng người. Ông lão đứng bật dậy, mắt hoảng hốt. Chú mày, nó theo rồi. Ngay lúc đó, cánh cửa kính rung bần bật. Một bóng trắng in hẳn lên tấm kính từ bên ngoài. Cặp sách mở ra, bên trong là một chiếc đầu người đầy máu, đang mở mắt nhìn Quốc. Cậu hét lên, Quốc ngã bật ra sau, hai tay chống xuống nền đất lạnh. Trái tim cậu như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Chiếc đầu bên trong cặp sách mở trừng mắt, đôi môi tái nhợt khẽ mấp máy như muốn nói gì đó. Bóp! Bóp! Cửa kính rung bần bật. Bóng trắng bên ngoài dần hiện rõ hơn trong ánh đèn chập chờn. Dù không có đầu, nhưng cơ thể nữ sinh ấy vẫn đứng đó, như thể đang nhìn chằm chằm vào Quốc. Ông lão quát lớn, chạy ngay đi! Lời cảnh báo kéo Quốc khỏi cơn tê liệt. Cậu lao ra cửa sau, nhưng khi vừa đến ngưỡng cửa, một bàn tay lạnh ngắt siết chặt lấy cổ tay cậu. Quốc giật mạnh, nhưng cơn đau buốt chạy dọc cánh tay, như thể có móng vuốt cắm vào da thịt. Cậu quay lại. Nữ sinh ấy đang đứng ngay sau lưng, không đầu nhưng bàn tay bấu chặt lấy cậu. Trả lại đầu cho tôi. Giọng nói đó không đến từ cơ thể cô ta, mà vọng ra từ chiếc cặp sách. Cơn hoảng loạn bùng nổ. Quốc hét lên, dùng hết sức giật tay ra rồi lao ra ngoài. Cậu nhảy lên xe, run rẩy vặn ga. Chiếc xe rồ lên nhưng không di chuyển. Cảm giác nặng trịch đè xuống vai cậu. Có ai đó đang ngồi phía sau. Quốc không dám quay đầu lại, chỉ hét lên, biến đi. Đột ngột, chiếc xe trồm lên, lao vút về phía trước. Trong gương chiếu hậu, cậu thấy bóng trắng ấy vẫn đứng đó, bất động giữa làn sương. Nhưng điều kinh hoàng nhất chính là chiếc đầu trong cặp sách đã biến mất. Quốc gào thét giữa đêm khuya, trong tiếng gió rít và tiếng động cơ gầm rú. Nhưng phía xa xa, giọng nói vẫn vang lên trong đầu cậu, lạnh lẽo như hơi thở của tử thần. Trả lại đầu cho tôi, Quốc. Quốc.
Quốc lao xe điên cuồng, nhưng cảm giác ai đó ngồi phía sau vẫn bám giết lấy cậu. Cổ họng cậu khô khốc, bàn tay siết chặt tay lái đến mức run rẩy. Bóng tối dày đặc nuốt chửng con đường, chỉ còn ánh đèn xe loang loáng phản chiếu trên mặt như ướt mưa. Bỗng, một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai cậu. Quốc hét lên, gần như mất lái. Từ gương chiếu hậu, cậu thấy một mái tóc dài rũ rượi, bết dính phủ xuống sau lưng mình. "Trả lại đầu cho tôi." Lần này, giọng nói vang ngay bên tai. Quốc nghiến răng, vặn ga hết cỡ nhưng xe lại lảo đảo như có ai đó kéo ngược lại. Cảm giác ghê rợn tràn ngập từng tế bào. Trong tích tắc, hai cánh tay trắng bệch thò lên từ phía sau, siết chặt lấy cổ cậu. Cậu giãy giụa, chân gạt thắng đột ngột. Chiếc xe trượt dài trên mặt đường rồi lật nhào. Rầm, Quốc văng ra, lăn mấy vòng trên nền đất lạnh. Đầu óc quay cuồng, cả người đau nhói. Cậu thở dốc, ngẩng đầu lên. Cô ta đang đứng ngay trước mặt cậu. Bộ đồng phục trắng loang lổ vết bùn đất, chiếc cổ trống trơn chảy dài những tia máu đen ngòm. Quốc giật mình. Cô ta biết tên cậu. "Trả lại cho tôi." Đột nhiên, từ trong bụi rậm, một vật gì đó lăn ra, một chiếc xọ người. Quốc gần như ngừng thở khi thấy nó nằm đó, hàm răng khẽ cử động, đôi mắt trống rỗng như xoáy vào cậu. Bất chợt, nó lăn nhanh về phía Quốc. Cậu hét lên, bò lùi lại, nhưng cơ thể nữ sinh kia bỗng cử động. Cô ta quỳ xuống, nhặt chiếc đầu lên, từ từ nâng nó lên cổ. Rác! Chiếc đầu gắn lại nhưng không ngay ngắn. Đôi mắt trừng trừng nhìn chằm chằm vào Quốc, miệng vẽ thành một nụ cười quái dị. "Giờ, đến lượt cậu." Một bàn tay lạnh băng vươn ra, nắm lấy chân Quốc. Quốc giật mạnh chân, nhưng bàn tay lạnh ngắt kia siết chặt như gọng kìm. Một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng cậu, làm từng tế bào trên người tê dại. "Giờ, đến lượt cậu." Giọng nói ấy méo mó, như vọng lên từ cõi chết. Đôi mắt trên chiếc đầu vừa được gắn lại bỗng trừng trừng mở lớn, trong mắt đỏ ngầu như muốn thiêu rụi linh hồn cậu. Bỗng nhiên, một tiếng còi xe chói tai vang lên. Một chiếc xe tải lao đến với tốc độ kinh hoàng. Ánh đèn pha dọi thẳng vào Quốc, và cô gái kia đã biến mất. Quốc lăn sang một bên, đúng lúc chiếc xe gầm rú lao vụt qua, bánh xe suýt nghiến nát người cậu. Tim đập thình thịch, cậu thở hổn hển, mồ hôi túa ra như tắm. Nhưng chưa kịp định thần, một bàn tay lạnh buốt đặt lên vai cậu. Quốc cứng người, hơi thở tử khí phả ngay sau gáy. "Cậu tưởng chạy thoát sao?" Không còn kịp suy nghĩ, Quốc bật dậy, lao vào bóng tối. Cậu chạy điên cuồng, mặc kệ những nhánh cây cào rách da thịt, mặc kệ đôi chân rã rời. Trong đầu cậu chỉ có một suy nghĩ duy nhất: thoát, phải thoát khỏi đây. Nhưng dù cậu có chạy bao xa, bóng dáng trắng toát ấy vẫn lặng lẽ đi phía sau. Bất ngờ, cậu vấp phải một gốc cây và ngã nhào. Ngay khi ngẩng lên, cậu đối mặt với một đôi chân trần trắng bệch. Chậm chậm, Quốc ngước lên. Cô ta đứng ngay đó, đầu nghiêng một góc kỳ quái, đôi môi tím tái khẽ nhếch lên thành một nụ cười ghê rợn. "Đến lượt cậu rồi, Quốc." Một bàn tay vươn ra chộp lấy cổ cậu, bóp chặt. Hơi thở của Quốc bị cắt đứt, trước mắt cậu mờ dần. Cậu chỉ kịp thấy hình ảnh cuối cùng, đôi mắt đỏ rực của nữ sinh không đầu, đang nhìn xoáy vào cậu, hút cạn linh hồn cậu vào bóng tối vô tận. Hơi thở Quốc ngày càng đứt quãng, cổ họng như bị bóp nát dưới sức mạnh ghê rợn của bàn tay tử khí. Mắt cậu trợn ngược, toàn thân co giật. Không, trong giây phút cận kề cái chết, bản năng sinh tồn bùng lên. Quốc vùng vẫy, hai tay bấu chặt vào cánh tay trắng bệch đang siết cổ mình. Nhưng da thịt nó lạnh toát, nhấp nháp như xác chết ngâm nước. "Trả lại đầu cho tôi." Tiếng gào thét của nữ sinh vang lên, rung chuyển cả không gian. Một cơn gió lạnh buốt quét qua, mang theo tiếng khóc ai oáng và mùi tử khí nồng nặc. Quốc cảm thấy màng nhĩ mình như vỡ tung. Đột nhiên, trong đầu cậu vang lên một ý nghĩ. Chiếc đầu. Cô ta cần chiếc đầu. Cậu cua quạng xung quanh, tay chạm phải một vật tròn, sần sùi, chiếc xọ. Không kịp suy nghĩ, Quốc cầm lấy nó và đập mạnh vào mặt nữ sinh. Rắc, một âm thanh ghê rợn vang lên. Cơ thể cô ta khựng lại, bàn tay đang siết cổ Quốc lòng dần. Đôi mắt trên chiếc đầu lóe lên một tia sáng kỳ lạ, rồi chuyển thành đau đớn. "Không, phải đầu của tôi." Giọng cô ta yếu dần. Quốc hổn hển lùi lại, tim đập như trống trận. Bỗng nhiên, mặt đất rung chuyển. Từ dưới chân Quốc, một bàn tay thối rữa trồi lên, bấu chặt lấy mắt cá chân cậu. Quốc hét lên, cố gỡ ra nhưng từng bàn tay khác xuất hiện kéo cậu xuống. Mặt đất như một vũng bùn lầy, từ từ nuốt lấy cơ thể cậu. "Cậu phải chết." Nữ sinh không đầu thì thầm, dù cơ thể cô ta đang dần tan biến thành khói đen. Quốc hoảng loạn vùng vẫy, nhưng đất đã nuốt đến ngực cậu. Hơi lạnh bao trùm, bóng tối kéo đến. Đúng lúc đó một tiếng chuông vang lên chói tai. Keng! Keng! Không gian rung chuyển dữ dội.
Bóng tối dần tan biến, những bàn tay ma quái cũng rút xuống lòng đất. Quốc bật ra khỏi vũng đất, chết chóc, lảo đảo ngã xuống, thở dốc. Khi ngẩng đầu lên, cậu thấy cô ta đã biến mất. Chỉ còn chiếc sọ nằm lăn lóc trên nền đất, ánh lên một tia sáng ma quái. Nhưng Quốc biết mọi chuyện chưa kết thúc. Quốc quỳ sụp xuống, thở hổn hển. Trước mắt cậu, chiếc sọ người nằm yên bất động, nhưng dường như vẫn đang dõi theo cậu bằng đôi mắt vô hình. Mọi chuyện thực sự đã kết thúc chưa? Cậu không dám chắc. Bất chợt một cơn gió lạnh lẽo thổi qua, mang theo tiếng xì xào như hàng trăm linh hồn đang thì thầm. Quốc rùng mình, không gian xung quanh vẫn tĩnh lặng đến rợn người. Cậu lảo đảo đứng dậy, quyết định rời khỏi nơi quái quỷ này. Nhưng vừa xoay người, cậu đụng trúng một thân người lạnh ngắt. Ngước lên, nữ sinh không đầu đứng đó. Bộ đồng phục trắng rách dưới lất phất trong gió, mái tóc dài rũ rượi che lấp phần cổ bị cắt cụt. Chiếc đầu không còn nằm trên đất nữa, nó đã quay trở lại đúng vị trí của nó, nhưng gương mặt lại méo mó quỷ dị, với nụ cười rộng ngoác đến tận mang tai. Cảm ơn cậu vì đã giúp tôi tìm lại đầu. Giọng nói thì thầm như vọng lên từ địa ngục. Quốc đứng chết chân, tim như muốn ngừng đập. Bất ngờ, cô ta ngẩng đầu lên một góc 180 độ, một hình ảnh méo mó đến mức không thể là của con người. Đôi mắt đỏ rực xoáy vào Quốc. Nhưng cậu vẫn phải trách. Bóp, một bàn tay bấu chặt cổ cậu, nâng bổng lên giữa không trung. Quốc giãy giụa, cảm giác từng khớp xương như sắp gãy vụn. Bỗng, tiếng gà gáy vang lên từ xa. Cơ thể nữ sinh run lên, đôi mắt đỏ rực dần phai nhạt. Một luồng sáng kỳ lạ lóe lên từ phương đông. Không, cô ta hét lên, giãy giụa điên cuồng rồi tan thành từng mảnh tro bụi, biến mất vào không gian. Mặt trời dần nhô lên sau rặng cây. Quốc gục xuống đất toàn thân run rẩy. Cậu đã sống sót, nhưng từ nay cậu sẽ không bao giờ dám đi qua đoạn đường này nữa. Xa xa trên mặt đường vắng lặng,